Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Ngày tận thế, mẹ của bạn trai lại ép tôi và con trai của bà ấy chia tay. Nhìn trên bàn có chiếc thẻ đen có đủ số dư 20 triệu. Tôi không chút do dự giơ tay ngắt lời bà ấy. Nhìn bà ấy với vẻ mặt hơi bất mãn, tôi chậm rãi mở miệng. Tề Bất Phàm là bạn trai thề non hẹn biển của cháu, phải thêm tiền. Sau đó là tiếng chuông len keng vang lên. Nhìn thấy số dư trong tài khoản ngân hàng của mình, tiền gửi 8 chữ số bắt đầu từ 8. Tôi quyết đoán chặn mọi liên lạc với Tề Bất Phàm. Phải, tôi được tái sinh 7 ngày trước khi dịch bệnh bùng phát. Kiếp trước tôi đã từ chối chỉ thị của mẹ bạn trai. 2 ngày sau tôi mất việc. Ngay sau đó bị chủ nhà tìm một lý do, đuổi tôi ra khỏi nhà thuê. Sau khi dịch bệnh bùng phát, tôi không có nơi ở cố định. Chỉ nửa năm, trong một cuộc zombie bao vây, tôi yếu ớt bị bạn bè đẩy vào nhóm zombie để bọn họ có thời gian chạy trốn. Cảm giác máu thịt bị cắn, đến giờ vẫn khiến tôi run rẩy kinh hoàng. Gọi cho chủ nhà để hoàn lại tiền thuê nhà. Tôi đang trên đường về nhà. Điều đầu tiên tôi làm khi về nhà là đến ngân hàng lấy gạo. Sau đó liên hệ với công ty sửa chữa đến nhà tôi sửa tường, gia cố cửa ra vào. Tôi trả giá cao. Chỉ trong nửa tiếng, công ty sửa chữa đã đưa người đến tận nơi. Tôi lập tức nhắc nhở anh ấy, tường và cửa lớn và cửa sổ đều phải làm dày lên. Hãy chắc chắn 3 đến 5 người to khỏe cũng không vào được nhà tôi. Quản đốc khen tôi có ý thức về an toàn, nhưng anh ta không biết tốc độ zombie rất nhanh, sức mạnh hơn người bình thường, không cẩn thận sao có thể được. Chuyện sửa chữa sau khi giao cho quản đốc, mua một chiếc xe SUV. Sau 2 tiếng rưỡi luyện tập, tôi đã thành thạo trong giao thông rồi đến chợ lớn nhất thành phố. Lấy cớ nhà muốn tổ chức tiệc, bắt đầu mua số lượng lớn ngũ cốc, dầu, mì gạo. Về đến nhà liền bỏ lương thực mới mua vào kho ở tầng 1. Trong phòng còn có 2 túi gạo. Là gạo bố mẹ trồng năm ngoái. Đáng tiếc còn chưa kịp ăn, họ gặp tai nạn và cả hai đều chết rồi. Sau khi dỡ hàng, tôi khóa cửa kho lại, lái lại chiếc SUV của tôi đi thẳng đến siêu thị khác. Túi ngủ, đệm, thảm chống ẩm, đèn dầu, dây leo núi, áo khoác táo lông vĩ, bếp, đồ nấu ăn. Ấm đun nước đa năng, máy lọc nước, ống nhòm công suất cao, đèn tin ánh sáng mạnh, cuốc leo nối, dây đai. Với việc mua sắm các mặt hàng như trong danh sách, tôi mệt mỏi đến mức không động đậy nổi ngón chân. Tắm gội xong, rõ ràng rất mệt mỏi nhưng nằm trên giường lại không ngủ được. Như một đứa trẻ mồ côi lại thêm bí mật lớn như vậy. Lúc này lại không có ai để chia sẻ. Tôi lấy điện thoại ra, không thể chịu được, liền nặc danh đăng một tin nhắn trên các nền tảng xã hội lớn. 7 ngày nữa có thể là ngày tận thế. Tin tôi đi, tích trữ thêm thức ăn và nước uống. Đến lúc đó đóng chặt cửa ra vào cửa sổ đứng ra ngoài. Có lẽ nhiều người sẽ mắng tôi là kẻ điên, nhưng đó là tất cả những gì tôi có thể làm. Dù sao tôi cũng không thể đảm bảo sau 7 ngày nữa virus có bùng phát không. Tôi nằm trên giường từ từ chìm vào giấc ngủ. Ngoài cửa đột nhiên vang lên tiếng la hét của đàn ông. Nhìn vào thời gian, 4 giờ sáng. Tôi không bật đèn trong bóng tối, tôi cười nhạt. Lấy gậy và đèn tin từ cạnh giường mình tĩnh tiến lại cánh cửa. Qua mắt mèo, tôi nhìn thấy 3 người. 2 trong số họ đang khom lưng, giữ một cái chân và chửi thề, còn một người khác đang nằm trên đất cố gắng giải cứu người ta. Tôi cau mày, quả nhiên như dự đoán, có quá ít bẫy, chưa đủ dày đặc. Lúc tôi ngần ngại việc gọi cảnh sát hay là mình ra ngoài xử lý bọn họ, lại một tiếng hét dồn nén đó đến tai tôi. Người đang cứu người lúc đang giúp đỡ đã dẫm phải một cái bẫy. Được rồi, không liên quan đến mình. Tôi nhìn cánh cửa chống trộm nặng nề rồi quay người đi vào phòng ngủ. Sau khi bình minh, 3 cái bẫy động vật ở tầng dưới đã biến mất, cả người cũng không thấy đâu. Mấy ngày sau đó dựa vào ký ức của kiếp trước, tôi đang tiến hành kế hoạch dự trữ một cách không ổn định. Thời gian nhanh chóng đến ngày thứ 4, nhìn cơn mưa ngoài cửa sổ ẩn chứa dự cảm không lành. Trước khi virus zombie bùng phát ở lần trước cũng là con mưa bão một ngày một đêm, sau đó xuất hiện chuyện người cắn người. Khi sự việc tiếp tục diễn biến phức tạp và lan rộng, 5-6 tiếng nữa, virus hoàn toàn bùng phát khắp cả nước cho đến cả thế giới. Và bên dưới những tin nhắn tôi đăng là những dòng hoài nghi. Tôi lắc đầu và cười, tắt điện thoại đi ngủ. Sáng hôm sau, tôi bị điện thoại của anh chuyển phát nhanh đánh thức. 2 ngày này là hoạt động 618, có rất nhiều người tích trữ hàng. Tôi chỉ lợi dụng tình hình, mua rất nhiều đồ dùng trực tuyến. Sau đó tôi lái xe ra ngoài chuẩn bị mua một ít khoai tây đỏ, khoai mỡ khô. Một số không cần làm lạnh cũng có thể giữ được thời gian dài. Đến chợ rồi, rõ ràng là có nhiều người mua rau nhiều hơn trước. Nhiều người mang túi to, thần sắc vội vàng. Điều này khiến tôi cảm thấy bất an. Sau khi nhanh chóng trả giá cao để mua những gì tôi muốn, lái xe về nhà ngay. Trên đường đi, tôi bật radio trên xe nhanh chóng mở kênh tin tức. Tôi đã nghe tin tức mà tôi không muốn nghe nhất. Đêm qua có nhiều vụ cắn người. Kêu gọi mọi người tích trữ nhiều thức ăn hơn trong thời gian này. Cố gắng ở nhà và hạn chế đi ra ngoài. Tôi cảm thấy hơi lo lắng, đồng thời cũng thấy chút nghi ngờ. Chuyện cắn người xảy ra sớm,
Chứng minh những gì tôi đã trải qua trong kiếp trước thật sự không phải mơ. Chẳng lẽ virus thật sự phải bùng phát sớm? Nhưng kiếp trước trên tin tức không có công bố bất cứ tin gì. Hình như chỗ nào khác nhau rồi. Lúc này khoảng cách virus hoàn toàn bùng phát chỉ còn 5,6 tiếng nữa. Trên đường đi tôi cẩn thận lái xe. Sợ trên đường đột nhiên đụng phải một thây ma lao vào xe tôi. Cũng may trên đường an toàn trở về sân nhỏ của nhà tôi. Cho đến khi cánh cửa đóng lại, tôi mới từ từ bình tĩnh trở lại. Ngay lúc đó, đài phát thanh trong làng vang lên. Mọi người chú ý, bây giờ cả thế giới đều bùng phát virus zombie. Hãy tự bảo vệ mình, đừng ra ngoài, khóa cửa sổ. Đừng bật đèn vào ban đêm, cố gắng không gây ồn ào. Chỉ có cắt đầu của zombie mới có thể rớt chớt hoàn toàn nó. Hãy chắc chắn kiểm tra xem những người xung quanh bạn có vết thương không. Chính phủ không thể phát hiện ra xu hướng di chuyển về ánh sáng và âm thanh của zombie. Chẳng lẽ có người giống tôi, sống lại lần nữa và nói tin tức này cho chính phủ? Một tin nhắn nhanh chóng xác nhận suy đoán của tôi. Chính phủ đã có biện pháp đáp trả. Sẽ sớm có cuộc giải cứu. Có nơi trú ẩn khẩn cấp được xây dựng ở Quito. Mọi người cũng có thể đến nơi trú ẩn để xin tị nạn. Rõ ràng kiếp này đã khác. Tôi tắt điện thoại và nằm trên giường. Tôi tưởng tôi không ngủ được, không ngờ lại nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Thế nhưng nửa đêm tôi bị đánh thức bởi âm thanh lớn và dồn dập. Ngay tận thế, mẹ của bạn trai lại ép tôi phải chia tay với con trai của bà ấy. Nhìn trên bàn có chiếc thẻ đen với số dư 20 triệu. Mà chậm rãi giơ tay trực tiếp nói cần cái giá gấp đôi. Một lát sau nhìn số tiền khổng lồ trong điện thoại. Tôi tái sinh về 7 ngày trước khi ngày tận thế. Quyết đoán mở ra kế hoạch cải tạo và tích trữ điên cuồng. Ngay khi tôi chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng chiến đấu cho ngày tận thế này, nửa đêm trong nhà đột nhiên có tiếng động lớn. Tôi đứng dậy và đứng trước cửa sổ tầng 3, giơ ống nhòm lên lặng lẽ nhìn về phía sân. Trình Trình, anh có nhà không? Mở cửa ra, cho tôi mượn chút đồ ăn đi. Trong thành phố xuất hiện zombie, toàn thành phố loạn rồi, không mua được lương thực. Phải rồi, Trình Trình, trước đây anh mua nhiều mì như vậy. Cho chúng tôi mượn chút đi. Chuyện tôi tích trữ rất nhiều thực phẩm gần đây không phải bí mật gì. Xuất hiện trong ống nhòm là dì hàng xóm của 2 hộ gia đình xung quanh. Lúc này mới phát ra tin tức về zombie. Bọn họ đã theo dõi tôi, là thấy tôi một mình dễ bắt nạt. Nhà tôi là người nơi khác đến, chỉ là ông bà tôi làm việc ở đây. Người dân địa phương ở đây đều bài trừ người nơi khác đến. Khi bố mẹ tôi mất, những người này chưa từng đến viếng một lần. Mấy bóng người trốn trong góc tường bị tôi chụp rõ ràng bằng kính viễn vọng nhiệt của tôi. Đây đâu phải là đến mượn, rõ ràng là muốn cướp. Thấy tôi không trả lời, 2 người còn dùng hết sức đá vào cửa nhà tôi gây ra tiếng động rất lớn. Chẳng lẽ bọn họ không biết nếu xung quanh có zombie? Tiếng ồn này có phải là bản án tử hình của họ không? Zombie không có nhiệt độ cơ thể. Tôi cầm kính viễn vọng nhiệt quan sát đi một vòng nhưng chẳng thấy gì cả. Khi tôi quay ống kính lại thì lại thấy ít hơn 2 người ở góc tường. Vừa ngước mắt lên, có 2 người đàn ông cầm một cái thang đứng dưới tường của tôi. Trong tình cảnh ngày tận thế, những người mang khuôn mặt phóng đại xấu xí của nhân loại đến cực điểm. Con người còn đáng sợ hơn nhiều so với zombie. Nhưng tôi không muốn vào lúc này có ai đó xâm nhập vào lãnh địa của tôi. Tôi đi lấy một cây cung mà trước đây đã lựa chọn kỹ càng ở cửa hàng bán đồ dùng ngoài trời. Vừa chuẩn bị xong tư thế để sẵn sàng bắn lại nghe thấy tiếng hò hét sợ hãi ở dưới tường. Chạy đi, có zombie đang đến. Trong tiếng la hét xen lẫn tiếng gầm kỳ lạ của zombie. Tiếng hét khát máu của zombie vừa quen thuộc lại vừa xa lạ. Rõ ràng là giữa mùa hè, nhưng toàn thân tôi đầy lạnh lẽo. Không ngờ đây mới là ngày đầu tiên của dịch bệnh zombie bùng phát. Virus này lây lan nhanh như vậy. Nơi hẻo lánh như vậy cũng có người trúng chiêu. Tôi tưởng mình đã chuẩn bị sẵn sàng. Không ngờ chỉ là nghe thấy tiếng zombie đã khiến toàn thân thối toát mồ hôi. Sợ hãi không thể di chuyển. Tôi cắn chặt răng để kìm nén sự run rẩy của mình. Đưa tay ra và tự véo mình thật mạnh. Dưới sự kích thích của nỗi đau, cuối cùng tôi đã vượt qua được nỗi sợ hãi, khôi phục sức lực, nâng kính thiên văn lên một lần nữa. Người leo cầu thang nhìn thấy zombie đầu tiên đã nhảy xuống chạy trốn ngay tức khắc. Người rút thang vì đã trễ một bước bị một zombie bất ngờ nhào tới quật ngã. Bị cắn đến không thể nhận ra. Có người hiến tế, những người còn lại vội vàng chạy về nhà. Đáng tiếc, tiếng gõ cửa lớn đã thu hút không chỉ một con zombie. Bà dì ở cạnh nhà tôi thì chậm một chút. Thấy chỉ thiếu 2 bước là có thể cùng người đàn ông của cô ấy chạy ra ngoài rồi, lại bị thầy ma xuất hiện ở phía sau bắt được. Đàn ông chỉ cần kéo cô ấy một tay là có thể giúp cô ấy thoát khỏi móng vuốt của zombie, nhưng người đàn ông đó không hề do dự đẩy cô ấy ra. Người phụ nữ chưa bị cắn, lúc này trái tim như biến thành tro bụi. Không ngờ tình cảm vợ chồng mấy chục năm của họ trong thời khắc nguy hiểm và trước cái chết lại trở nên mong manh như vậy. Sau 5 phút, dì Chu đã trở thành một thành viên của đám zombie. Có lẽ là bởi vì không cam lòng và oán giận, những thây ma khác không tìm thấy thức ăn nên tiếp tục đi. Dì Chu lại cứ lang thang trước cửa nhà mình hồi lâu không muốn rời đi. Sau khi bình tĩnh lại,
tôi cũng không buồn ngủ nữa, lấy điện thoại ra kiểm tra tin tức. Tận thế mới bắt đầu, mạng vẫn chưa bị cắt, nhưng cũng không thể cầm cự được lâu nữa. Nửa đêm, trên mạng bùng nổ tin tức. Tất cả nền tảng đều chuyển tập trung các loại sự kiện liên quan đến zombie. Một số người đang đau buồn vì người thân biến thành zombie, có người đang khoe khoang vật tư của mình. Duy nhất không thay đổi chính là trên trang chủ của các nền tảng lớn đưa những thông báo đáng chú ý của chính phủ. Trong khi tôi đang suy nghĩ, điện thoại đột nhiên rung lên. Tôi nhìn lên là một số điện thoại lạ. Tôi có một cảm giác kỳ lạ trong tim. Tôi nghĩ cuộc gọi này là của Tế Bất Phàm. Khi điện thoại rung đến lần thứ 5, tôi nhấn nút trả lời. Tôi có chút tội lỗi, sợ anh ấy hỏi tôi tại sao lại chia tay, tại sao không từ mà biệt. Nhưng tôi nhanh chóng nhận ra lần này tôi đá anh ta trước. Kiếp trước sau khi mẹ anh ấy bỏ đi, tôi gọi cho anh ấy vô số cuộc điện thoại, đã gửi vô số tin nhắn, nhưng thế nào cũng không liên lạc được. Cho đến ngày tôi bị công ty sa thải, tôi mới nhận được một dòng tin nhắn chia tay của anh ấy. Nội dung giống hệt như những gì tôi gửi cho anh ấy ngày hôm trước. Chúng ta chia tay đi. Cùng với lời chào bằng giọng khàn khàn của Tế Bất Phàm. Ký ức của tôi đột nhiên dừng lại. Trinh Trinh, em vẫn khỏe chứ? Tôi đang chuẩn bị mở miệng để nói với anh ta. Tôi lấy phí chia tay giá cao mà mẹ anh ta đưa, bây giờ có cuộc sống rất tốt. Lại nghe thấy bên đối diện vọng tới giọng nói của một cô gái trẻ. Bất Phàm, anh đang gọi cho ai vậy? Sao muộn thế mà vẫn chưa ngủ? Ngày mai còn nhiều việc bận, mau đi ngủ đi. Nửa đêm nằm bên cạnh người phụ nữ gọi điện cho tôi. Tế Bất Phàm đang phát điên gì vậy? Tôi dứt khoát cúp máy. Nước mắt không kiểm soát được mà rơi ra. Tôi tự cười nhạo chính mình, rồi lau khô nước mắt. Tận thế rồi còn nghĩ cái gì đến tình ái chứ? Điều quan trọng nhất bây giờ là sống. Vài ngày sau đó, người trong làng dường như đều sợ hãi như mất hồn. Mấy ngày liền không có ai ra ngoài. Tôi ngoài 3 bữa ăn và nghỉ ngơi ra thì cả ngày đều luyện tập bắn. Sau khi virus zombie bùng phát, thời tiết cũng trở nên kỳ lạ. Ban đầu là mùa hè 28, 29 độ, đột nhiên tăng vọt lên 40 độ. Cảm nhận gió lạnh của điều hòa, tôi không khỏi cảm thấy rằng hạnh phúc của người có tiền thật đơn giản. Cái máy điều hòa không ổn này trị giá hàng chục ngàn đô la không hề uổng phí. Tôi đang tận hưởng thời gian nghỉ trưa dễ chịu. Tôi đột nhiên bị đánh thức bởi mấy tiếng kêu từ dưới lầu. Chẳng lẽ có thứ gì đó trong lúc tôi không biết đã xâm nhập vào tòa nhà của tôi? Đột nhiên nhớ ra trưa nay lúc tôi lấy đồ ăn, lúc đi đã quên đóng cửa. Tiếng kêu liên tục phát ra từ khe cửa. Tôi cầm chặt cây cung trong tay. Trong lòng bàn tay cũng toàn là mồ hôi. Đẩy cửa ra, trong tầm mắt chỉ có ngũ cốc, dầu, mì gạo và không có bóng người nào. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tim cũng trùng xuống. Âm thanh này khiến tôi nhớ đến con chuột bị nhiễm virus zombie. Chúng có thân hình nhỏ, tốc độ di chuyển nhanh, răng sắc nhọn. Một khi gặp phải đàn chuột virus, có nghĩa gần như bị tiêu diệt hàng đàn. Chẳng lẽ có một con chuột virus đã lẻn vào chỗ nào đó trong nhà tôi mà tôi không biết? Thây ma tấn công. Tôi mất cha mẹ và chia tay người bạn trai thanh mai trúc mã của mình. Dựa vào khoản phí chia tay khổng lồ của mẹ anh ấy khiến tôi sống trong những ngày tận thế yên bình vẫn như gió mùa xuân. Mà thây ma tấn công sớm phá vỡ cuộc sống yên bình của tôi. Nhưng tôi đã được tái sinh, đã tích trữ một lượng lớn vật tư từ lâu và cải tạo cho mình một pháo đài chắc chắn. Nhưng một sơ suất vô tình đã khiến tôi một lần nữa rơi vào khủng hoảng sinh tồn. Tôi nhìn vào khe hở của cánh cửa, đột nhiên nhớ ra lúc trưa này lúc tôi đến lấy thức ăn đã quên đóng cửa. Cẩn thận mở cửa ra nhìn nhưng trong tầm mắt không có một bóng người nào. Nhưng tôi không vui chút nào. Tôi nhớ lại kiếp trước, những con chuột cũng bị nhiễm virus zombie. Rất ít người vẫn có thể sống sót sau khi gặp phải đàn chuột zombie. Nhưng sau khi tôi bình tĩnh lại liền lật ngược suy nghĩ của mình. Chuột zombie cũng giống như zombie bình thường, không ăn thực phẩm thông thường. Tôi từng bước đi về phía góc nơi phát ra tiếng động. Căn bản không có chuột zombie nào cả. Trước mắt lại là 10 mấy con gà con mini vừa mới vỡ vỏ. Tôi chợt nhớ đến bà dì bán rau, lúc đóng gói đồ ăn cho tôi, bên trong có 10 mấy quả trứng gà rutin. Tôi đã quên chuyện đó từ khi tôi chuyển đồ ăn vào kho. Trong thời gian này tôi tập thể dục cả ngày, tiêu hao năng lượng rất lớn. Để tăng cường thể chất, tôi có ăn thịt nhiều hơn. Bản thân tôi cũng do dự, có cần kiểm soát lượng thịt hay không. Nhưng bây giờ tôi lại có sức ăn thịt mỗi ngày. Gà rutin có kích thước nhỏ, nhưng vì kích thước nhỏ của nó và đặc tính của trứng năng suất cao. Hiện nay có rất nhiều bạn trẻ nuôi gà rutin như là thú cưng. Hạnh phúc đơn giản mỗi ngày. Ngày thứ 10 dịch bệnh bùng phát, điện và nước ngừng hoạt động. Internet cũng bị tê liệt. Thời tiết nhiệt độ cao bất thường vẫn tiếp tục. Tôi có hệ thống năng lượng mặt trời và cả một căn phòng dự trữ nước khoáng nên cũng không cần quá lo lắng. Xung quanh nhà, hàng xóm không có nhiều nước uống đều không thể ngồi yên được nữa. Kể từ ngày thứ 15 dịch bệnh bùng phát, tôi nghe thấy tiếng xe ô tô chạy. Nhưng khi trời tối, không một chiếc xe nào trong số những chiếc xe rời đi này quay trở lại. 2 ngày sau, vang lên tiếng đập cửa sổ rồi lại im lặng. Những đồ dùng quan trọng không còn nhiều đều đã được dọn sạch sẽ. Tôi giơ ống nhòm lên và nhìn xung quanh. Đột nhiên tôi cảm thấy có một ánh mắt khóa chặt lấy tôi.
Tôi là người tích trữ nhiều đồ, xem ra bị người ta nhớ ra rồi. Ngày thứ 30 của sự bùng phát virus, thời tiết nhiệt độ cao vẫn tiếp tục. Có lẽ tôi đã sẵn sàng hoặc đã đạt đến mức giới hạn. Sáng nay, trời vừa mới sáng tôi đã nghe thấy tiếng xe gầm rú bên ngoài bức tường. Xem ra bọn họ cũng rất hiểu về thây ma, còn đặc biệt hoạt động vào sáng sớm khi zombie không hoạt động nhiều. Dẫn đầu là đội trưởng sản xuất Đặng Quốc Trung và đứa con trai nhàn rỗi của ông, Đặng Văn Bân. Đặng Văn Bân lợi dụng cha mình là đội trưởng sản xuất nên luôn ăn chơi lười biếng. Còn đặc biệt thích nhắm vào những hộ gia đình từ nơi khác chuyển đến. Khi tôi còn học trung học, nơi này vẫn chưa được xây dựng lại, hắn thường chặn tôi ở cổng làng khi tôi tan học. Làm rất nhiều hành động bẩn thỉu và kinh tởm với tôi. Nó đã gây ra cho tôi một cái bóng tâm lý trong một thời gian dài. Sau đó, mỗi ngày tôi đều nhờ bố đến đó, hắn mới dừng lại. Đối với loại người này thì khi tôi chống lại giống như bình xăng nổ. Đều ném liên tiếp 10 mấy cái, tôi mới dừng lại. Tiếng đập vỡ lập tức thu hút những zombie lưu lạc xung quanh đến đơ. Tôi nhanh chóng trở về nhà và khóa cửa lại, đứng bên cửa sổ tầng 3 lặng lẽ nhìn xuống cảnh bọn họ bị 10 mấy zombie truy đuổi. Lúc đầu tôi cứ tưởng là gia đình Đặng Quốc Trung quá may mắn khi thu hút nhiều thây ma. Cùng với việc bọn họ không ngừng phát ra tiếng kêu thảm thiết, tôi phát hiện số lượng thây ma xuất hiện xung quanh nhiều gấp đôi so với tưởng tượng của tôi. Tin tôi như lỡ một nhịp, kết trước 1 tháng sau khi virus bùng phát. Số lượng thây ma tăng vọt, nhiều ngôi nhà bị phá hủy. Nhiều người bị mất trong cơn lũ thây ma. Đội quân thây ma ngày càng mạnh. Hiện tại tình huống này chỉ có một khả năng, đó chính là cơn thủy triều thây ma đang đến. Kiếp trước để sống sót trong cơn thủy triều thây ma đã không tiếc bản thân mình. Có lẽ chỉ để gặp lại anh ấy. Hỏi một câu tại sao? Quá khứ không thể nhìn lại, nhưng tôi biết lần này tôi nhất định sẽ vượt qua. 3 ngày tới, bên ngoài ngày càng có nhiều thây ma. Cho đến khi hội tụ thành một làn sóng thây ma, suốt 3 ngày mồng 3 đêm, tôi không dám ngủ, luôn theo dõi chuyển động bên ngoài. Tôi thậm chí không biết làm thế nào tôi vượt qua nó. May mắn thay, cơn thủy triều này chỉ bởi vì tôi đã gia cố chắc chắn bức tường, chúng đi qua tòa nhà nhỏ của tôi mà không phát hiện ra sự tồn tại của tôi. Những người khác không may mắn như vậy. Nhiều dân làng trong ngôi nhà bị sập đã rơi vào cơn thủy triều thây ma. 2 ngày nữa trôi qua, cơn thủy triều khủng khiếp cuối cùng đã hoàn toàn qua đi. Ngày thứ 35 của virus zombie bùng phát, thời tiết nóng đột ngột kết thúc. Sáng sớm đột nhiên có gió mạnh, có tiếng sấm nổ. Tôi mừng quá, có thể thu thập được nhiều nước mưa rồi. Mưa lớn kéo dài 3 ngày mồng 3 đêm, rửa trôi virus trở nên sạch sẽ. Nhiệt độ cuối cùng cũng trở lại bình thường. Ngày thứ 70 bùng phát virus zombie, đột nhiên có máy bay ghi âm không người lái. Nơi trú ẩn thành phố đã được xây dựng xong. Tọa độ ở đường phố số 20. Những người sống sót có thể đến nơi trú ẩn. Chính phủ đã thực hiện các biện pháp để xử lý thi thể. Xin mọi người hãy bảo vệ sự an toàn của mình. Hãy đoàn kết, cùng nhau vượt qua khó khăn. Khả năng phản ứng của chính phủ nhanh như vậy mới được 2 tháng. Quê tôi là thành phố hạng 2 cũng đã sửa chữa xong nơi trú ẩn hay chưa? Nhưng đã trải qua một lần tận thế. Tôi hoài nghi về thông tin từ máy bay không người lái. Ngay tận thế không có internet và tín hiệu TV, cách duy nhất để giải trí là dùng chiếc radio mà bố tôi để lại. Mở mẫm nửa ngày không dò ra được kênh nào cả. Bên trong đột nhiên truyền đến tiếng của Tề Bất Phàm. Giọng đàn ông vẫn dịu dàng, nhưng rõ ràng là có thêm một chút thăng trầm. Hỡi những người sống, đây là đài phát thanh Kiêu Tâu. Tôi là Tề Bất Phàm. Đừng tin vào những tin đồn về những kẻ ngoài vòng pháp luật thông qua máy bay không người lái. Nơi trú ẩn trên toàn quốc ngày nay nằm ở thành phố Anh và thành phố Si, Kiêu Tâu. Nơi trú ẩn thành phố và W vẫn đang được xây dựng. Các thành phố còn lại không có nơi trú ẩn của chính phủ. Mọi người hãy chú ý cảnh giác. Chính phủ đã tổ chức lực lượng vũ trang quét sạch thây ma khắp nơi. Xin mọi người hãy tiếp tục kiên trì. Đài phát thanh Kiêu Tâu sẽ cập nhật tình hình vào 6 giờ, 18 giờ, thứ Hai, thứ Tư, thứ Sáu. Mọi người hãy giữ tần số kênh. Cuối cùng, nếu mọi người gặp một cô gái tên là Trình Trình, xin hãy giúp tôi nói với cô ấy. Tôi đang đợi cô ấy ở Kiêu Tâu. Cảm ơn mọi người. Phía sau nói gì tôi hoàn toàn không nghe lọt tai, chỉ ngồi trên sofa. Tề Bất Phàm lại đang tìm tôi sao? Tuần tới, tôi đặt đồng hồ báo thức. Tôi đảm bảo rằng tôi chỉ muốn biết về những chuyện liên quan đến dịch bệnh zombie, chứ không phải vì nghe những lời của Tề Bất Phàm. 1 tháng sau, trên radio không còn giọng của Tề Bất Phàm nữa. Hình như lần trước nghe thấy những gì anh ta nói, tôi sinh ra ảo giác. Dần dần nghe radio trở thành thói quen của tôi. Tôi cũng không mong đợi có thể lại nghe thấy giọng của người đó nữa. Cho đến sáng nay,